Xin chào các bạn. Những người chơi DVCam rất thích dùng những cái model nhỏ như vậy. Thường gặp nhất đó chính là model DSR45 và DSR50. Thì những cái model này nó có ưu điểm là nhỏ gọn nhưng mà vẫn có đầy đủ tính năng như là một cái máy DVCam loại to. Do là những cái máy này nhẹ cho nên là nếu như mua hàng Nhật thì sẽ tiết kiệm được rất là nhiều tiền ship. Ngoài ra nó còn trang bị thêm màn hình LCD loại nhỏ trông rất là độc đáo. Có thể nói là hầu hết những cái người mà chơi DVCam mà chọn mua những cái model này là do nó có màn hình LCD. Tuy nhiên màn hình LCD này cũng chính là cái nhược điểm lớn nhất của những cái dòng máy này. Chúng ta rất là thường gặp những cái trường hợp màn hình bị hỏng nè, ví dụ như là bị chết LCD hoặc là bị phồng dột màn hình như vậy. Thì những cái máy DSR45P mà hệ ban mua thanh lý ở Việt Nam thì hầu như là đều bị tróc màn hình. Còn những cái máy DSR45 hoặc là DSR45A hệ NTSC mà khi chúng ta mua hàng Nhật về thì hầu như là không bị. Tuy nhiên nếu mà mang về Việt Nam dùng tầm một cái thời gian ngắn cũng sẽ bị tróc màn hình. Ví dụ như hai chiếc máy này thì mình mua hai chiếc máy này là hàng Nhật cách đây 2 năm. Lúc mới đầu về dùng bình thường nhưng mà để một thời gian không dùng, đến nay cả hai máy này đều bị cái tình trạng như vậy. Cái màn hình nó bị bong tróc ra và có dạng là rễ cây. Khi bật điện lên thì màn hình nó vẫn sáng, vẫn hiển thị nhưng mà rất là khó nhìn. Máy vẫn chạy ok, vẫn xuất hình ra monitor bình thường. Nó chỉ bị cái phần LCD này mà thôi. Tình trạng này không ảnh hưởng đến chức năng của máy, tuy nhiên nó làm mất cái giá trị thẩm mỹ. Các lỗi liên quan đến màn hình LCD của các loại máy rất là đa dạng. Nếu màn hình LCD không sáng, chỉ tối om thôi thì thường là do hư đèn nền hoặc là do mạch điều khiển có vấn đề. Thì những cái ca đó rất là khó sửa. Còn cái trường hợp này nó vẫn hiển thị bình thường nhưng mà chỉ bị tróc màn hình mà thôi. Thì cái lỗi này rất là dễ sửa. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn về cách khắc phục cái lỗi LCD bị bong tróc và dạng rễ cây. Thì thật ra nó bị bong tróc cái tấm dán phân cực màn hình thôi. Dùng một thời gian thì keo nó bị mục cho nên là cái bề mặt tấm phân cực này nó bị nứt và phồng lên. Chúng ta chỉ cần thay cái tấm phân cực mới là xong. Thì theo như mình tìm hiểu thì những cái LCD dùng cho dòng máy chuyên dụng của Sony thường là loại LCD có tiêu chuẩn công nghiệp. Tất cả những cái loại này có tuổi thọ dài, độ bền cao và ít hư hỏng. Tuy nhiên dù có tốt đến cỡ nào đi chăng nữa thì cũng không thể nào mà chống lại được sức mạnh của thời gian. Từ cái thời điểm sản xuất đến nay cũng gần 30 năm rồi, keo nó bị lão hóa là cái chuyện bình thường. Những cái dòng máy nhỏ như vậy trước kia thường được mang đi để quay phim ngoài trời và nó bị ánh nắng mặt trời chiếu trực tiếp vào thì sẽ càng dễ bị hư cái tấm phân cực. Đặc biệt là ở Việt Nam mà khí hậu nóng ẩm cho nên là hầu hết các máy thanh lý ở đài truyền hình đều bị. Còn ở Nhật thì khí hậu mát hơn cho nên là khi mua hàng Nhật về thì màn hình vẫn bình thường. Tuy nhiên nếu mà dùng ở Việt Nam một thời gian thì nó cũng sẽ bị bong tróc ra mà thôi. Cái lỗi này với cái lỗi màn hình máy tính bị rỗ bọt khí là một, và cách khắc phục cũng y như nhau. Trước đây không biết thì mình cũng tháo cái màn hình LCD nhỏ này ra mang đến cái tiệm sửa LCD hỏi thử thì họ báo giá rất là cao. Và cái giá thay tấm phân cực cho màn hình LCD này nó còn cao hơn là chi phí làm cái màn hình máy tính 24 inch. Họ lấy lý do là cái loại to thì làm quen cho nên giá rẻ, còn cái loại nhỏ như vậy thì là rất là khó làm, khó tháo cáp, nên là giá cao cho nên là mình sẽ quyết định là không làm. Sau đó mình cũng tự mua cái tấm dán phân cực về thay thì thấy cái công việc này nó không hề khó, nó vừa tiết kiệm còn vui nữa, và chính tay mình làm tự sửa nó sẽ có cái trải nghiệm thú vị hơn. Mình làm thành công cho nên hôm nay sẽ chia sẻ với các bạn. Nếu muốn hiểu rõ hơn về cấu tạo cũng như là nguyên lý hoạt động của LCD thì các bạn có thể xem những clip trên mạng. Ở nước ngoài thì người ta có làm những clip mô phỏng rất là dễ hiểu về cấu tạo cũng như là cái cách phân cực ánh sáng, rồi kích thước ma trận tạo điểm ảnh, rồi cái tia sáng nó đi như thế nào. Rất là dễ hiểu, các bạn có thể tự nghiên cứu. Ở đây thì mình xin phép là không nói về chi tiết vì nó sẽ tốn thời gian, mình chỉ thực hành mà thôi. Ở đây mình có mua một cái tấm dán phân cực loại dùng cho màn hình LCD máy vi tính hoặc là màn hình LCD cho TV.
Các bạn có thể mua rất là dễ dàng ở Shopee, hoặc là có thể là ra những cái tiệm mà sửa chữa LCD họ đều có bán lẻ. Và mình sẽ chọn cái loại là size nhỏ nhất, tại vì màn hình của chúng ta có kích thước nhỏ, cho nên là nếu mà mua cái size loại to thì nó sẽ rất là phí. Thì theo kinh nghiệm của mình, để khỏi lấn cấn khi mà thao tác thì trước tiên chúng ta phải xác định rõ cái chiều cũng như là cái bề mặt của cái tấm phân cực này để chúng ta dán cho đúng. Đầu tiên đó chính là chúng ta sẽ xác định được cái đâu là mặt trước và đâu chính là mặt sau. Thì đối với cái tấm dán phân cực này nó sẽ gồm 3 lớp. Cái lớp chính giữa là cái lớp quan trọng nhất, đó chính là cái lớp dùng để phân cực ánh sáng. Rồi nó sẽ còn có thêm 2 cái lớp màng mỏng bên ngoài nữa. Một lớp đó chính là lớp bảo vệ keo để dán màn hình, và một cái lớp là bảo vệ keo dùng để chống trầy. Thì phân biệt 2 cái lớp rất là dễ, chúng ta sẽ dùng cái diếp nhỏ và chúng ta tách nó ra, tách cái lớp này ra. Nếu như mà cái lớp nào mà nó dễ tách và cái keo nó dính ở cái lớp màng thì đó chính là cái lớp bảo vệ chống trầy màn hình, thì chúng ta sẽ để nguyên cái này, cái lớp này nó sẽ nằm ở mặt ngoài. Sau khi dán xong chúng ta sẽ lột tháo nó ra. Còn cái lớp phía sau đó chính là cái lớp dùng để dán vào cái màn hình LCD, thì cái lớp này nó sẽ có keo chắc hơn, và cái keo này nó sẽ được dán vào, chúng ta thấy là nó sẽ dính vào cái tấm phân cực ha, còn cái lớp màng nó sẽ không có keo. Và chúng ta sẽ đánh dấu mặt trước mặt sau để khi chúng ta lột ra thì chúng ta sẽ lột đúng ha. Khi dán màn hình LCD chúng ta sẽ lột cái mặt sau trước, chúng ta dán vào, sau khi hoàn thành xong rồi chúng ta mới tháo cái lớp bên ngoài ra. Tiếp đến đó chính là xác định được đúng cái chiều phân cực của màn hình. Đây cũng chính là cái công việc rất là quan trọng, tại vì nếu mà chúng ta dán không đúng chiều thì là màn hình của chúng ta nó sẽ bị tối hoặc là bị sai màu. Thì để đúng thì chúng ta sẽ bật màn hình lên nè, chúng ta sẽ cho cái tín hiệu test vào, hoặc là chúng ta có thể là cho tín hiệu video vào. Sau đó chúng ta sẽ để cái tấm dán phân cực này và chúng ta sẽ xoay làm sao cho cái màn hình LCD chúng ta là đúng màu và nó rõ nhất, sáng nhất, thì đó chính là cái chiều đúng. Còn nếu như dán bị sai hướng, bị xoay như vậy thì là màu nó sẽ ra không đúng. Cho nên là chúng ta phải chú ý đúng cái hướng của nó, đúng hướng dán thì nó mới ra đúng màu. Còn lý do tại sao nếu để không đúng hướng thì bị sai màu thì các bạn có thể là nghiên cứu về cái nguyên lý hoạt động của LCD ha, cũng rất là dễ hiểu trên mạng. Thì sau khi xác định được ở đâu là mặt trong mặt ngoài cũng như là cái chiều đúng thì chúng ta sẽ đánh dấu vào để chúng ta làm thao tác cho đúng. Thật ra thì trong cái ngành LCD nó cũng có cái tiêu chuẩn đối với những cái loại màn hình ngang như vậy á, màn hình này nằm ngang thì nó sẽ đúng chiều phân cực với lại cái tấm LCD nằm ngang, tức là có thể dán vào. Tuy nhiên thì hiện nay là cái hàng Trung Quốc cũng rất là nhiều ha, những cái tấm dán phân cực của Trung Quốc nhiều, nó cũng không có đúng hoàn toàn đâu. Có một số hãng nó làm bị ngược chiều, cho nên là nếu mà chúng ta tin vào cái hướng của nhà sản xuất thì có thể là lắp vào bị ngược hướng, cho nên là cũng phải xác định rõ cái hướng trước khi dán. Sau khi xác định được cái chiều cũng như là hướng của cái tấm phân cực thì chúng ta sẽ tháo cái LCD ra. Đối với cái loại máy này chúng ta sẽ tháo cái panel phía trước. Sau đó là tháo màn hình LCD. Lưu ý là đối với những cái dòng máy nhỏ như vậy thì nó sử dụng những cái dây cáp rất là mỏng. Nếu mà thao tác không cẩn thận thì nó sẽ làm đứt cái dây cáp, nhất là những cái loại dây cáp dẻo. Những cái loại cáp đó thì không có sửa được.
Và quan trọng hơn đó là chúng ta không được dùng cái tay chúng ta chạm trực tiếp vào những cái điểm tiếp xúc của những cái đầu nối hoặc là những cái connector, những cái dây cáp bẹ. Thì tại vì trong cái LCD này nó sử dụng những cái chip dán bề mặt, những cái chip rất nhạy với nhiễu điện từ, nhiễu điện áp cao, mà trong người của chúng ta, trên cái da nè, nó có điện áp ha. Trong quá trình hoạt động rồi gió thổi trên người nó tích điện. Mặc dù cái điện tích này nó không lớn nhưng mà cái điện áp của nó có thể đủ làm chết những cái con chip dán ở trong màn hình LCD, rất là nguy hiểm. Cho nên là chúng ta lưu ý là tuyệt đối là không có dùng tay chạm vào những cái dây cáp, chạm vào những cái điểm tiếp xúc. Ở đây chính là cái màn hình LCD, nó sẽ được bọc bằng một cái hộp chống nhiễu. Thì về cái cấu tạo của nó sẽ gồm có, chúng ta thấy là có một cái đèn nền. Cái đèn này dùng để tạo ra cái nguồn sáng phát ra để cho cái màn hình nó sáng lên, và sau đó nó sẽ đến một cái tấm thủy tinh như vậy. Thật ra cái tấm thủy tinh này nó sẽ có một cái ma trận, nó gọi là cái ma trận TFT, tức là một cái ma trận điểm ảnh dùng để tạo ra những cái điểm ảnh rất là nhiều. Và trên cái tấm thủy tinh này nó sẽ được dán hai tấm phân cực ở hai đầu, một cái tấm ở mặt sau tức là ở giữa đèn nền và cái tấm TFT, và một cái tấm dán phân cực nằm ở bên ngoài. Nó sẽ có hai tấm dán phân cực. Thì muốn biết tại sao lại có đến hai tấm phân cực thì các bạn có thể nghiên cứu về cái cấu tạo và cách thức hoạt động của LCD trên mạng, cũng rất là dễ hiểu. Cái đèn nền này là cái nguồn dùng để phát ra ánh sáng. Nếu như cái đèn nền này bị đứt thì LCD này sẽ tối om. Nếu LCD hoạt động bình thường thì cái đèn nền này nó sẽ phát ra ánh sáng trắng, và sau đó nó sẽ xuyên qua cái tấm phân cực thứ nhất. Cái tấm này nó sẽ phân cực ánh sáng theo một hướng nhất định, sau đó sẽ chiếu vào cái ma trận điểm ảnh TFT, và nó sẽ có một cái mặt điều khiển, và nó sẽ điều khiển được cái độ sáng cũng như là màu sắc của pixel. Rồi sau đó bên ngoài này sẽ có thêm một cái tấm phân cực nữa dùng để lọc ra cái tín hiệu, quyết định là cái pixel nào sẽ sáng và sáng màu gì. Thì thông thường đa phần trường hợp là nó sẽ bị phồng dột cái tấm phân cực ở bên ngoài. Cái tấm bên ngoài này, tại vì cái tấm này là nó tiếp xúc trực tiếp với lại ánh sáng mặt trời, cũng như là tiếp xúc với lại điều kiện môi trường là độ ẩm hoặc là khói thuốc lá, thì nó sẽ dễ bị bong tróc hơn. Chúng ta sẽ thay cái tấm bên ngoài này. Còn cái tấm mặt trong thì nó ít bị hơn. Tuy nhiên tôi thấy là có một số trường hợp thì nó vẫn bị cái tấm mặt trong này. Thì trong trường hợp chúng ta phải thay hai tấm. Để thao tác thì chúng ta sẽ cần có một cái bàn phẳng, một cái bàn chắc chắn và phẳng. Sau đó chúng ta đặt LCD lên. Lưu ý là rất là cẩn thận nha. Thứ nhất là không để đứt cáp. Thứ hai là tránh chạm trực tiếp vào những cái đầu nối connector. Và thứ ba là hạn chế để những cái LCD này nó bị cong bên, nó sẽ bị gãy nứt, và cái lỗi đó là không có sửa được. Thì để cạo cái lớp phân cực bị hỏng ra, chúng ta sẽ dùng dao rọc giấy này, chúng ta sẽ cạo. Thì mình thấy cái công việc này nó cũng không có khó các bạn, nó chỉ cần cái độ tỉ mỉ mà thôi. Thật ra mà nói thì làm cái LCD loại nhỏ này nó lại dễ hơn làm cái màn hình máy tính loại to, hoặc là làm cái dạng tivi, cái Smart TV nó rất là khó, tại vì nó kích thước lớn rồi các bạn phải cạo keo rất là công phu. Còn ở đây chúng ta cạo cũng rất là đơn giản. Chúng ta lưu ý là cạo để cái lưỡi dao này là nó phải phẳng với cái mặt LCD, tránh dùng cái mũi nhọn cậy, nó sẽ làm trầy cái lớp thủy tinh ở cái lớp bên dưới. Thì lúc bị trầy đó thì là cái màn hình nó sẽ bị hỏng. Chúng ta sẽ cậy từ từ ra. Thì chúng ta thấy rằng do nó bị nứt rễ cây, cái lớp keo nó bị bong tróc, cho nên là khi mà chúng ta lột thì nó sẽ bị lột cái đầu, nó bị đứt cái đó. Cho nên là chúng ta sẽ làm thật cẩn thận, làm từ từ một. Sau khi lột hết những cái phần tấm phân cực bị phồng dột thì chúng ta sẽ tẩy cái phần keo dưới đây. Thì các bạn có thể dùng xăng thơm để tẩy, hoặc là có thể mua trên Shopee cái chai tẩy keo 3M đều được. Chúng ta tẩy thật là sạch. Sau khi tẩy keo xong chúng ta sẽ để khô, và lưu ý là trong cái lúc mà
để khô như vậy là tuyệt đối là không có để bụi hoặc là những cái vật nhỏ nó rơi vào đây. Tại vì khi mà chúng ta dán cái miếng tấm phân cực lên mà nó bị xót bụi hoặc là xót cát bên trong thì nó sẽ tạo ra cái tình trạng là bọt khí hoặc là bị rỗ. Thì những cái trường hợp đó là xem nó rất là khó chịu. Cho nên là phải lưu ý là phải đảm bảo là thao tác trong cái môi trường sạch, không có bụi. Sau đó chúng ta sẽ dùng cái tấm này chúng ta dán lên, chúng ta sẽ cắt một cái miếng nhỏ và dán lên. Thì các bạn có thể tham khảo những cái clip mà những cái thợ chia sẻ về cách thay cái tấm cực cho màn hình LCD loại lớn, loại Smart TV. Thì có rất là nhiều cách thay, có thể là dán trực tiếp hoặc là chúng ta cắt một cái miếng to hơn, chúng ta dán vào rồi rọc những cái phần rìa xung quanh, cái phần thừa. Và cũng phải lưu ý là để đúng chiều. Thì đối với những cái loại LCD to dán khó hơn, phải cần có cái cây đẩy hoặc là có một cái con lăn mà cao su. Còn cái dán loại nhỏ thì nó dễ hơn. Chúng ta lưu ý là phải dán thật cẩn thận, đúng hướng và tránh không được làm mà rơi bụi, cát hoặc là tóc vào giữa cái tấm phân cực với lại màn hình LCD. Chúng ta dùng cái cây nó đẩy sao cho là không khí nó không còn tồn đọng mà nó đẩy không khí ra hết, nếu không nó sẽ bị cái bọt khí. Vậy là chúng ta đã dán xong cái mặt ngoài. Chúng ta thấy là cái màn hình này của chúng ta này, cái lớp phía sau này nó cũng bị cũng có dấu hiệu bị rễ cây, cho nên chúng ta sẽ thay luôn. Thay cái lớp phía sau này sẽ khó hơn. Thì chúng ta đầu tiên là phải gắn cái LCD vào. Gắn cái LCD này vào nè, chúng ta gắn tạm thôi, sau đó chúng ta cũng sẽ để cái tấm phân cực và chúng ta xoay làm sao cho nó đúng hướng, nó đúng màu hoặc là nó đẹp, sáng nhất là chúng ta để đúng hướng. Có một số loại LCD đặc biệt thì cái hướng của cái hướng của mặt sau và mặt trước nó khác nhau. Còn có một số loại là cái là giống hướng, cho nên là tốt nhất chúng ta cần phải xác định hướng của những cái tấm phân cực này trước khi gắn vào. Đây là chúng ta thấy là nếu mà để cái đèn nền mà chúng ta xoay cái tấm sau ở cái hướng này là màu đúng nè, sáng và đẹp nhất, cho nên là chúng ta sẽ đánh dấu cái vị trí cũng như là đánh dấu cái hướng đúng. Và chúng ta cũng thao tác tương tự ha, chúng ta tẩy, chúng ta cạo cái lớp bông tróc ra, sau đó là tẩy keo. Và nhớ đảm bảo là cái lớp bên ngoài đó chính là cái lớp chống trầy, còn cái lớp bên trong chính là cái lớp keo dán. Sau khi dán xong cái lớp trong cùng thì tôi sẽ lột cái lớp chống trầy ra và chúng ta gắn cái LCD bên trong vào, gắn đèn nền.
Sau khi hoàn thành, chúng ta sẽ tháo cái lớp chống trầy phía trước. Đây là công việc của chúng ta hoàn thành. Bây giờ chúng ta sẽ test máy. Nếu mà chúng ta thao tác đúng thì là màn hình sẽ sáng rất là đẹp, đúng màu và nó không có bị nhòe, sáng bình thường. Khi mà chiếu video vào thì hình rất là đẹp ha. Vậy là mai chúng ta đã cùng nhau sửa màn hình LCD. Chúng ta thay cái tấm vân cực. Cái công việc này nó cũng không hề khó, nó chỉ cần cái độ tỉ mỉ mà thôi. Hy vọng là sau khi xem clip này thì các bạn có thể là tự tay chúng ta sửa cái màn hình LCD để cho cái máy của chúng ta hoạt động tốt. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.